máy bay có thể phóng vệ tinh được không? Chúng ta đều biết, muốn đưa vệ tinh từ trái đất lên vũ trụ thì phải khắc phục được lực hút của trái đất. Phương thức phóng vệ tinh truyền thống là lợi dụng tên lửa làm phương tiện vận chuyển vệ tinh, cố định vệ tinh ở đầu phía trước tên lửa phía sau khi phát hỏa. Trong khoảng thời gian rất ngắn đã đạt được tốc độ cần thiết để đưa vệ tinh thoát khỏi lực hút của trái đất và bay vào quỹ đạo. Thế nhưng phương thức phóng vệ tinh truyền thống này lại có khuyết điểm khi phóng vệ tinh cần rất nhiều tên lửa và tên lửa lại chỉ sử dụng được một lần, không tái sử dụng được. Vì vậy, giá thành đưa vệ tinh lên trời cũng tăng mạnh. Và thế là người ta đã tập trung sự chú ý vào máy bay. Giờ đây, kỹ thuật của máy bay ngày càng hoàn thiện. Nhân viên kỹ thuật đã đặt giả thiết dùng máy bay đưa vệ tinh đến tốc độ cao rồi cho phép lợi dụng tốc độ của máy bay để phóng tên lửa vào vũ trụ. Làm thế không những có thể tiết kiệm được rất nhiều thiết bị ở dưới mặt đất, mà còn làm cho giá thành phóng vệ tinh giảm đi rất nhiều. Hiện nay, kỹ thuật lợi dụng máy bay để phóng vệ tinh đã cơ bản vững chắc và sắp được đưa vào chính thức sử dụng. Nếu bạn có câu trả lời khác, hãy để lại bình luận nhé!